Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 3 tháng 8 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Mặc dù đang cài hàng loạt thông điệp răn đe trong các động thái quyết liệt, từ áp sát chiến đấu cơ đến vùng trời Đài Loan, tập trận đổ bộ chiếm đảo hay trình làng những khí tài khủng hiện đại, tuy vậy Trung Quốc vẫn lộ ra điểm yếu chưa đủ khả năng tấn công Đài Loan thực hư ra sao. Trở lại với những diễn biến căng thẳng mới nhất, tàu cá Trung Quốc đã xuất hiện bất thường phía đông Đài Loan, lực lượng phòng vệ an ninh của hòn đảo đã phải kích hoạt những đòn đáp trả nào. Trong một mâu thuẫn khác vừa chớm bén lửa cũng tại khu vực Viễn Đông, Hàn Quốc đã nói gì về kế hoạch tập trận chung với Mỹ khi Triều Tiên phản ứng gay gắt. Ở một diễn biến đáng chú ý khác tại khu vực Trung Á, lo ngại bất ổn, Nga điều động lượng lớn binh lực cùng Uzbekistan, Tajikistan tập trận sát Afghanistan. Trước thế lực căng thẳng, Mỹ mở ra cơ hội thứ hai cho hàng nghìn người Afghanistan định cư tị nạn. Riêng tại Nga, tàu ngầm Hải quân Nga đã hoàn thành thử thách đạt độ sâu tối đa. Một số tin nóng khác trên chính trường thế giới. Chính phủ bóng tối lên án thống tướng Myanmar trở thành thủ tướng tạm quyền. Chuyên gia Mỹ lo ngại biến thể Delta khiến bệnh nặng hơn. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 3 tháng 8 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trải qua hàng loạt trận cuồng phong cả trên trời lẫn dưới biển mang thông điệp răn đe từ Trung Quốc, thế nhưng nhà phân tích quân sự Đài Loan mới đây vẫn nhận định rằng khả năng đổ bộ của Trung Quốc vẫn chưa đủ để họ thực hiện một cuộc xâm lược thành công vào Đài Loan. Tuyên bố trên được tờ Taiwan News dẫn lời từ chuyên gia quân sự Oh Sifu của Viện Nghiên cứu Phòng thủ và An ninh Đài Loan trong một báo cáo được công bố vào ngày 29 tháng 7 với tiêu đề Khả năng hoạt động đổ bộ của Quân đội Giải phóng Nhân dân POA trong cuộc tấn công vào Đài Loan. Ông Oh cho biết, Trung Quốc có nhiều loại tàu quân sự mà họ có thể sử dụng để tạo điều kiện tiến hành một cuộc đổ bộ chiếm đảo, bao gồm cả tàu tấn công đổ bộ Type 075, tàu vận tải Type 071 và tàu đổ bộ Type 072. Vị chuyên gia Đài Bắc nói thêm, các thủy thủ cơ kiểu 958 và 726 của nó có thể vận chuyển quân đội POA đến bờ biển Đài Loan một cách nhanh chóng. Trong chiến lược đổ bộ chiếm đảo của Trung Quốc được ông Âu dự đoán, POA sẽ triển khai các tàu điểm khí Type 726 và tàu vận tải Type 071 chở quân, xe bọc thép loại nước và xe tăng kiểu 96. Trong khi đó, các trực thăng vận tải như Chen Z8 sẽ hỗ trợ không quân từ 3 chiều không gian với đa hướng để trấn áp kẻ thù. Mặc dù toàn bộ kế sách trông có vẻ là đầy uy lực và đáng lo ngại, cùng với đội tàu chiến đổ bộ ngày càng tăng của Trung Quốc, ông Ô vẫn khẳng định có một số yếu tố khiến cho POA không thể thực hiện một cuộc tấn công trên bãi biển. Ví dụ số lượng máy bay trực thăng trên tàu là không đủ trong thời điểm hiện tại. Ngoài ra, thủy phi cơ Type 726 được cho là thiếu sức mạnh cần thiết để vượt qua eo biển Đài Loan. Ngoài ra, nhà phân tích của Đài Loan cho rằng nếu Trung Quốc thực sự chọn kích nổ cuộc tấn công Đài Loan, đợt đổ bộ đầu tiên của họ sẽ chỉ có khoảng 400.000 binh sĩ, con số chưa cân xứng với khả năng phòng thủ mà hòn đảo chuẩn bị. Tuy nhiên, ông Ô nói rằng lực lượng tác chiến đổ bộ của Trung Quốc vẫn là mối đe dọa lớn nhất đối với Đài Loan và là lý do chính cho chiến lược chiến tranh phi đối xứng được tăng cường của Đài Loan. Ông Ô khuyến nghị quân đội Đài Loan tiếp tục quan sát các diễn biến về khả năng đổ bộ của Trung Quốc và đưa ra các biện pháp đối phó. Trở lại với những sự vụ căng thẳng thực tế đang diễn ra hàng ngày giữa Trung Quốc và Đài Loan, cơ sở phía đông của lực lượng cảnh sát biển CGA Đài Loan cho biết hồi cuối tuần qua rằng họ đã xua đuổi 2 tàu đánh cá Trung Quốc gần đảo Lan Tự, ngoài khơi bờ biển Đông Nam Đài Loan, một vị trí xuất hiện khá bất thường. Theo báo cáo, vào lúc 6 giờ sáng thứ Bảy ngày 31 tháng 7, CGA phát hiện 2 tàu đánh cá lớn của Trung Quốc đang neo đậu cách đảo Lan Tự 18,52 km. Một tàu từ đội hải cảnh số 15 của CGA đã lập tức được điều động để xua đuổi các tàu thuyền của Trung Quốc. Tàu CGA đã phát ra thông điệp yêu cầu các ngư dân rời khỏi khu vực và đi cùng với các tàu thuyền ra khỏi vùng biển mà Đài Loan tuyên bố chủ quyền. Tờ Liberty Times nhận định rằng đây là sự việc khác thường vì các tàu đánh cá của Trung Quốc hiếm khi xuất hiện ở vùng biển phía đông Đài Loan vào thời điểm này trong năm, do các cuộc thử nghiệm tên lửa thường xuyên được Viện Khoa học và Công nghệ Chunsan của hòn đảo tiến hành trong khu vực từ cuối tháng 7 đến giữa tháng 8. Hầu hết các vụ đánh bắt cá mà chính quyền Đài Loan cáo buộc là bất hợp pháp đã xảy ra gần các đảo ngoài khơi phía Tây của Đài Loan. Vào ngày 28 tháng 6, một tàu tuần tra của CGA đã bắt giữ một tàu cá Trung Quốc sau khi tàu này không dừng lại để kiểm tra. Thủy thủ đoàn Trung Quốc đã cố gắng trốn tránh nhanh chóng và đe dọa các sĩ quan cảnh sát biển bằng cả vũ khí như dao và thanh sắt. Sau khi CGA Đài Loan tìm thấy 760 kg cá trên tàu, họ đã thả trở lại đại dương. Trong lúc Trung Đài liên tục nổi gió, thì trong một vùng trời khác của khu vực Viễn Đông, Hàn Triều đã vấp phải sự căng thẳng ngay từ đầu tuần này khi có thông tin cho rằng Hàn Quốc đang chuẩn bị tổ chức tập trận chung với Hoa Kỳ.
Phía Triều Tiên ngay lập tức đã có lời răn đe gửi đến quốc gia của vùng lãnh thổ phía Nam. Cụ thể, bà Kim Yo-jong, em gái của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, đã cảnh báo rằng việc tổ chức các cuộc tập trận sẽ làm giảm sút các nỗ lực tái thiết quan hệ trong bối cảnh Hàn Quốc và Triều Tiên vừa nối lại đường dây nóng liên triều vào đầu tuần trước. Trước sự phản ứng của Triều Tiên, hôm thứ Hai ngày 2 tháng 8, Hàn Quốc đã lên tiếng đính chính rằng không có quyết định nào được đưa ra về cuộc tập trận chung với Hoa Kỳ cả. Bộ Quốc phòng Seoul cho biết Seoul và Washington đang đàm phán về cuộc tập trận chung nhưng chưa có quyết định nào được đưa ra. Lee Jong-ju, phát ngôn viên của Bộ Thống nhất Hàn Quốc, phụ trách các vấn đề liên triều cho biết các cuộc tập trận không nên là mồi lửa châm ngòi cho những căng thẳng quân sự trong bất kỳ trường hợp nào. Bộ Quốc phòng không có bình luận gì về tuyên bố, nhưng liên quan đến các cuộc tập trận chung, từ thời gian, quy mô và phương pháp huấn luyện vẫn chưa được hoàn thiện. Theo Reuters, các cuộc tập trận giữa Mỹ và Hàn Quốc đã được thu hẹp lại trong những năm gần đây, bắt đầu từ nỗ lực tạo điều kiện thuận lợi cho các cuộc đàm phán giữa Triều Tiên và chính quyền cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump, nhằm mục đích loại bỏ các chương trình hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng để đổi lại các lệnh trừng phạt của Mỹ. Ở một diễn biến khác tại khu vực Trung Á, quân đội Uzbekistan đã vượt qua biên giới Tajikistan vào hôm thứ Hai ngày 2 tháng 8 để tham gia vào cuộc tập trận chung gồm 3 nước, Nga, Tajikistan, Uzbekistan, gần lãnh thổ của Afghanistan. Theo thông tin từ Bộ Quốc phòng Uzbekistan, các cuộc tập trận sẽ diễn ra từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8. Moscow cho biết sẽ cử một đội quân lớn đến Tajikistan để tập trận ba bên, trong bối cảnh các nước lo ngại về tình hình an ninh ngày càng tồi tệ ở Afghanistan có thể sẽ tràn sang Trung Á. An ninh đã xấu đi nhanh chóng ở Afghanistan trong bối cảnh Mỹ rút quân. Theo Reuters, Moscow lo ngại điều đó có thể gây mất ổn định ở xưởng phòng thủ phía Nam và đẩy một làn sóng người tị nạn vào sân sau Trung Á của mình. Hôm thứ Hai, Bộ Quốc phòng Nga cho biết 1.800 binh sĩ của nước này sẽ tham gia cuộc tập trận, thay vì 1.000 như kế hoạch ban đầu. Như vậy, tổng cộng là có hơn 2.500 quân tham gia. Moscow sử dụng 420 đơn vị khí tài quân sự cho cuộc tập trận, gấp đôi số lượng dự kiến. Trong lúc đó, đầu tuần này, một tin vui vừa đến với hàng nghìn người tại chảo lửa Afghanistan. Những người có nguy cơ là mục tiêu của lực lượng phiến quân Taliban. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ hôm thứ Hai ngày 2 tháng 8 đã thông báo về kế hoạch thiết lập chương trình tị nạn ưu tiên 2, bao gồm những người Afghanistan làm việc cho các dự án do Hoa Kỳ tài trợ, cũng như cho các tổ chức phi chính phủ và các cơ quan truyền thông của Hoa Kỳ. Quyết định này sẽ mở ra thêm cơ hội tái định cư tị nạn tại Hoa Kỳ. Chương trình áp dụng cho những người Afghanistan không đủ điều kiện cho chương trình thị thực nhập cư đặc biệt SIV, bao gồm thông dịch viên và những người khác từng làm việc cho chính phủ Hoa Kỳ và gia đình của họ. Bộ Ngoại giao nói thêm rằng, những người làm việc trong các dự án do Hoa Kỳ tài trợ và người Afghanistan được tổ chức truyền thông hoặc tổ chức phi chính phủ NGO có trụ sở tại Hoa Kỳ tuyển dụng và là những người có đủ điều kiện tham gia chương trình. Khoảng 400 người nộp đơn SIV có thị thực đang trong giai đoạn cuối cùng của quá trình xử lý. Theo Reuters, dự kiến nỗ lực sơ tán có tên là Chiến dịch Đồng minh tị nạn của Mỹ có thể đón khoảng 50.000 người hoặc hơn. Tổng thống Joe Biden đã phải đối mặt với áp lực từ các nhà lập pháp và các nhóm vận động nhằm giúp đỡ những người Afghanistan trước nguy cơ bị Taliban trả đũa vì liên kết với Mỹ trong cuộc chiến kéo dài 20 năm. Vào cuối tháng này, Mỹ sẽ hoàn tất chính thức việc rút quân, và trong lúc đó lực lượng Taliban được báo cáo là đang đẩy mạnh đánh chiếm các thủ phủ quan trọng của Afghanistan. Trước tình hình căng thẳng, Ngoại trưởng Antony Blinken cho biết Hoa Kỳ có nghĩa vụ đảm bảo thực hiện tốt các cam kết của mình đối với những người đặc biệt tự đặt bản thân gia đình vào tình thế nguy hiểm để giúp đỡ nước Mỹ. Với riêng nước Nga, hạm đội Baltic của nước này vừa thông báo đã tập huấn thành công đối với tàu ngầm diesel điện lớp Krasnodar thuộc đề án 636.3 Vasavianka, lặn ở nhiều độ sâu khác nhau và đặc biệt là lặn ở độ sâu tối đa là 190 m. Hoạt động huấn luyện tàu ngầm nhằm mục đích kiểm tra hoạt động của tất cả các hệ thống và cơ chế của tàu ngầm, cũng như thực hành các hệ thống điều khiển tàu ở độ sâu lớn và các phương pháp nổi khác nhau. Sau khi hoàn thành bài tập dưới nước, thủy thủ đoàn tàu ngầm Krasnodar nổi lên và tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ phù hợp với kế hoạch huấn luyện chiến đấu của hạm đội. Ở giai đoạn tiếp theo của cuộc tập trận, tàu ngầm Krasnodar sẽ phóng ngư lôi chống lại các mục tiêu dưới nước và trên mặt nước, đặt các bãi mìn và thực hành né tránh trực thăng tác chiến chống ngầm Ka-27. Theo TASS, loạt tàu ngầm diesel điện đề án 636.3 khác biệt đáng kể so với các tàu ngầm lớp Vasavianka trước đó. Chúng có hệ thống dẫn đường ngầm quán tính được nâng cấp, bộ C4I, chỉ huy, điều khiển liên lạc, thông tin máy tính mới nhất và các vũ khí trang bị tên lửa dẫn ngư lôi tiên tiến. Một điều đặc biệt tạo nên lợi thế của tàu ngầm Krasnodar đó chính là nó tạo ra tiếng ồn âm thanh thấp. Do vậy, tàu ngầm loại này của Nga, ngoài được thiết kế để chống tàu nổi và tàu ngầm, nó còn có thể tiến hành các nhiệm vụ đặt bãi mìn và trinh sát.
Kể từ sau cuộc chính biến gây rúng động thế giới tại Myanmar vào ngày 1 tháng 2, lãnh đạo dân cử Aung San Suu Kyi đã bị bắt giữ. Quân đội nước này giành chính quyền và gọi chính phủ thống nhất quốc gia NUG do các chính trị gia thuộc Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ của bà Aung San Suu Kyi thành lập là một chính phủ bóng tối đang thực hiện các hành động khủng bố. Thế nhưng NUG vẫn tiếp tục hoạt động và vào thứ Hai ngày 2 tháng 8, các thành viên của chính phủ bóng tối này đã lên án việc Tổng tư lệnh quân đội Myanmar, Thống tướng Min Aung Hlaing, tuyên bố sẽ trở thành thủ tướng tạm quyền của Myanmar vào hôm 1 tháng 8. Thống tướng Min Aung Hlaing trước thời gian qua đã lãnh đạo Hội đồng điều hành nhà nước SAC, vốn được thành lập sau vụ chính biến, và hiện đã chuyển đổi thành chính phủ tạm quyền. Bộ trưởng Nhân quyền An Myo Min của NUG đã chỉ trích việc chuyển đổi từ một hội đồng quân sự sang một chính phủ tạm quyền là phản ứng thực tế cho thấy quân đội Myanmar đang chuẩn bị cho một trận chiến ngoại giao quốc tế, cố gắng chứng minh rằng họ là một chính phủ, nhưng rõ ràng đây không phải là một chính quyền được nhân dân bầu chọn. Trước đó, trong bài phát biểu của mình, Tổng thống Min Aung Hlaing đã đưa ra lý do trở thành thủ tướng tạm quyền, đó là để thực thi các nhiệm vụ của đất nước nhanh chóng, dễ dàng và hiệu quả hơn. Ngoài ra, ông Min Aung Hlaing còn nhắc lại cam kết tổ chức bầu cử vào năm 2023, dù sẽ chậm hơn cam kết ban đầu 6 tháng, và cho biết chính quyền của ông sẵn sàng làm việc với một đặc phái viên khu vực về Myanmar từ ASEAN. Hiện tại, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã và đang thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao và các bộ trưởng ASEAN đã họp nhóm vào đầu tuần này để cố gắng đề cử một phái viên tới Myanmar nhằm giúp chấm dứt bạo lực, đồng thời thúc đẩy đối thoại chấm dứt khủng hoảng. Nhóm hoạt động của Hiệp hội hỗ trợ tù nhân chính trị đã cáo buộc các lực lượng an ninh của quân đội Myanmar đã giết ít nhất 940 người để trấn áp những người bất đồng chính kiến kể từ sau cuộc đảo chính. Trong khi quân đội Myanmar cho biết số người biểu tình thiệt mạng thấp hơn nhiều và các thành viên của các lực lượng vũ trang cũng đã chết trong bạo lực. Chuyển sang một thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ vừa cảnh báo rằng biến thể Delta của coronavirus lần đầu tiên được phát hiện ở Ấn Độ hiện đang thống trị trên toàn thế giới, có khả năng hoành hành nghiêm trọng hơn so với các phiên bản trước đó của virus. Với một làn sóng nhiễm COVID-19 mới được thúc đẩy bởi biến thể Delta đang tấn công các quốc gia trên toàn thế giới, các chuyên gia về dịch bệnh đang cố gắng tìm hiểu xem liệu phiên bản mới nhất của coronavirus có đang khiến mọi người, mà chủ yếu là những người chưa được tiêm chủng, bệnh nặng hơn trước đây hay không. Cơ quan này đã trích dẫn nghiên cứu của Canada, Singapore và Scotland cho thấy những người bị nhiễm biến thể Delta có khả năng phải nhập viện cao hơn những bệnh nhân trước đó trong đại dịch. Trong những cuộc phỏng vấn với Reuters, các bác sĩ điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Delta cho biết các triệu chứng COVID-19 mới khởi phát nhanh hơn và ở nhiều khu vực, các trường hợp nghiêm trọng đã gia tăng. Nhưng các chuyên gia cho biết cần phải tiến hành nhiều nghiên cứu hơn để so sánh kết quả nhằm đánh giá liệu một biến thể có gây ra bệnh nặng hơn biến thể khác hay không. Ngoài ra, các chuyên gia cho biết có khả năng tốc độ truyền Delta bất thường cũng góp phần cho số lượng ca bệnh nặng đến bệnh viện ngày càng nhiều. Sandrotti, một nhà virus học tại Viện Miễn dịch học La Jolla ở San Diego, Mỹ, cho biết dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy biến thể có thể gây ra bệnh nặng hơn đến từ nghiên cứu Scotland, nơi mà biến thể Delta có thể khiến tăng gần gấp đôi nguy cơ nhập viện so với loại biến thể trước đó. Phần lớn các trường hợp nhập viện và tử vong do coronavirus ở Hoa Kỳ xảy ra ở những người chưa được chủng ngừa. Tiến sĩ Gregory Balan, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Mayo Clinic cho biết, đối với những người đã được tiêm vaccine, nếu nhiễm COVID-19, họ sẽ chỉ bị bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.